Thưa quý vị, Nguyễn Phi Hùng không chỉ được người yêu nhạc biết đến là ca sĩ chuyên hát nhạc trẻ, mà anh còn là tác giả của nhiều ca khúc như Tiếng Gọi Non Sông, Thân Thương Hai Tiếng Gia Đình, Bao La Những Trái Tim Hồng, Lắng Nghe Nhịp Đập Tổ Quốc. Trong đó, ca khúc Có Một Sài Gòn Như Thế đã để lại nhiều ấn tượng đẹp trong lòng khán giả bởi ca từ, giai điệu cùng thông điệp tích cực. Và sau đây, mời quý vị cùng đến với MV Có Một Sài Gòn Như Thế của Nguyễn Phi Hùng. MV Có Một Sài Gòn Như Thế được thực hiện vào cuối năm 2020 với sự tham gia của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng như nghệ sĩ ưu tú Lê Thiện, nghệ sĩ nhân dân Kim Xuân, nghệ sĩ ưu tú Diệu Hiền. Bầu trời hôm nay nắng vẫn trong, mây vẫn xanh. Phố xa quanh ta hôm nay bỗng yên lặng. Những quán cốc thân quen sao vắng bóng ai. Sài Gòn vừa quen vừa lạ, không còn tất bật vội vã. Nhớ thương lắm những tiếng cười rộn ràng quanh đây, biết bao lời chào mến thân. Nhớ thương lắm những con đường, từng dòng người đua chen hối hả nhịp sống. Thì Sài Gòn hôm nay vẫn thế, chiều trái tim vẫn khát khao đợi chờ. Dù cuộc đời đôi khi vẫn không như là ước mơ, bên nhau cùng chung sức sẽ chia bao gian khó nhọc nhằn. Yêu thương dâng lên như từng đợt sóng vô bờ. Có Một Sài Gòn Như Thế là tất cả những tình cảm yêu thương mà Phi Hùng cùng ekip muốn được gửi gắm thông qua MV, như một thông điệp nhắc nhở chúng ta về thành phố thân thương, thành phố luôn giàu nghị lực và niềm lạc quan. Trong những ngày này, Sài Gòn phải trải qua những ngày cách ly chống dịch, dù rất nhiều khó khăn, chúng ta vẫn cảm nhận được rõ ràng nhất đó chính là tình người luôn lan tỏa. Những gói quà yêu thương vẫn được san sẻ tới với những người có hoàn cảnh khó khăn. Cùng với các nghệ sĩ, bằng sự vui vẻ, nhiệt tình của mình, ca sĩ Nguyễn Phi Hùng đã thuyết phục được nhiều người dân tham gia vào MV với những cảnh quay chân thật nhất. Qua MV Có Một Sài Gòn Như Thế, Phi Hùng muốn được nhắc nhớ một lần nữa, đó chính là những nụ cười của người dân thành phố nơi đây. Những nụ cười gần gũi, lạc quan, thân thiện làm cho chúng ta luôn có cảm giác gần gũi như chính những người thân ruột thịt trong gia đình mình. Và dù ai đến với Sài Gòn một lần cũng mãi mãi không bao giờ quên nụ cười lạc quan yêu đời ấy. Giờ ca khúc rất là dễ thương mà không hiểu vì sao là anh Nguyễn Phi Hùng ảnh lại duy trì cái sự dễ thương lâu như vậy. Từ ngoại hình cho đến giọng hát, rồi cho đến cách chọn bài hát, cho đến cách sáng tác, cũng như cách thực hiện cái MV của anh thì nó rất là dễ chịu, nó dễ truyền được cái cảm giác là vui vẻ cho người khác. Sau khi nghe ca khúc Có Một Sài Gòn Như Thế của ca sĩ Nguyễn Phi Hùng thì mình cảm thấy rất là xúc động với những ca từ và hình ảnh được thực hiện ở trong MV. Thì mình nghĩ là những ca khúc mà nói về Sài Gòn, về tình yêu và sự lạc quan thì mình nghĩ đó là một cái liều thuốc tiếp thêm động lực cho Sài Gòn nói riêng cũng như là người dân cả nước nói chung trong cái công cuộc phòng chống dịch Covid-19. MV Có Một Sài Gòn Như Thế có nhiều cảnh quay thành phố từ trên cao hay tại các công viên, khu chợ bình dân và những điểm du lịch nổi tiếng của Sài Gòn. MV đem đến cho người xem một Sài Gòn vừa gần gũi, vừa dễ thương với những góc phố, hàng cây và những con người thân thiện, nghĩa tình. MV Có Một Sài Gòn Như Thế được xem như một lời cảm ơn của ca sĩ Nguyễn Phi Hùng đối với Sài Gòn, mảnh đất đã chắp cánh cho những ước mơ và niềm đam mê nghệ thuật của anh trở thành hiện thực. Chúng ta luôn vững tin rằng là Sài Gòn sẽ vượt qua đại dịch trong những ngày cam go này và sẽ luôn luôn là nơi lan tỏa yêu thương tới các vùng miền của Tổ quốc. Phi Hùng xin được gửi đến từ trái tim mình với những người con của mảnh đất thân thương này lời chúc sức khỏe, và Hùng tin rằng là
chúng ta sẽ cùng nhau vượt qua tất cả khó khăn bằng niềm tin, bằng sức mạnh của sự đoàn kết. Lặng lẽ nơi góc đường là những ánh mắt buồn, bao mảnh đời bơ vơ biết đâu ngày mai. Những ánh mắt xa xăm biết bao nỗi lo toan, giữa dòng đời nổi trôi giọt nước mắt ai tuôn rơi. Thì Sài Gòn hôm nay vẫn thế, trái tim vẫn khát khao đợi chờ. Dù cuộc đời đôi khi vẫn không như là ước mơ, bên nhau cùng chung sức sẽ chia bao gian khó nhọc nhằn. Yêu thương dâng lên như từng đợt sóng vỗ bờ. Sài Gòn vẫn tươi nụ cười, sẽ chia hạnh phúc đến muôn nơi. Sài Gòn vẫn như thế mà sao thân thương quá, trái tim ta rộng mở. Ơi Sài Gòn, thành phố mến thương. Sài Gòn vẫn như thế mà sao thân thương quá, trái tim ta rộng mở. Ơi Sài Gòn, thành phố. Mình nghĩ đây là một nơi rất là đáng sống, vì có những người bạn rất là thân thiện, và coi như là một cái quê hương, coi như là gọi là thứ hai của mình. Nó là một nơi rất là năng động, sáng tạo để dành cho các bạn trẻ mà em yêu Sài Gòn. Và Sài Gòn trong mắt chị em tôi là đẹp nhất. Mình yêu Sài Gòn bởi vì sự năng động của mảnh đất này. Tại nơi đây thì mình có thể phát huy được hết sức trẻ của mình. Và cũng chính vì vậy Sài Gòn cho mình rất nhiều cơ hội. Và mình cũng yêu Sài Gòn bởi vì nơi đây còn có người thương của mình, một chàng trai Sài Gòn chính hiệu. Tôi đã yêu Sài Gòn. Tôi yêu Sài Gòn. I love you. Tôi yêu Sài Gòn. I love you Sài Gòn. Thưa quý vị, với những nụ cười cùng những bông pháo hoa tỏa sáng khắp bầu trời ở phần kết, MV muốn truyền đi thông điệp về một ngày mai tươi sáng. Thành phố rồi sẽ nhanh chóng vượt qua đại dịch để trở lại cuộc sống nhộn nhịp thường ngày như lời ca khúc. Dù cuộc đời đôi khi vẫn không là ước mơ, nhưng bầu trời hôm nay nắng vẫn trong, mây vẫn xanh. Sau đây, mời quý vị cùng thưởng thức trọn vẹn MV Có một Sài Gòn như thế. Bầu trời hôm nay nắng vẫn trong, mây vẫn xanh. Phố xa quanh ta hôm nay bỗng yên lặng. Những quán cốc thân quen sao vắng bóng ai. Sài Gòn vừa quen vừa lạ, không còn tất bật vội vã. Nhớ thương lắm những tiếng cười rộn ràng quanh đây, biết bao lời chào mến thân. Nhớ thương lắm những con đường, từng dòng người đua chen hối hả nhịp sống. Thì Sài Gòn hôm nay vẫn thế,
chiều trái tim vẫn khát khao đợi chờ. Dù cuộc đời đôi khi vẫn không như là ước mơ, bên nhau cùng chung sức sẽ chia bao gian khó nhọc nhằn, yêu thương dâng lên như từng đợt sóng vỗ bờ. Sài Gòn vẫn tươi nụ cười, sẽ chia hạnh phúc đến muôn nơi. Sài Gòn vẫn như thế mà sao thân thương quá, trái tim ta rộng mở. Ơi Sài Gòn thành phố mến thương. Lặng lẽ nơi góc đường là những ánh mắt buồn, bao mảnh đời bơ vơ biết đâu ngày mai. Những ánh mắt xa xăm biết bao nỗi lo toan, giữa dòng đời nổi trôi giọt nước mắt ai tuôn rơi. Thì Sài Gòn hôm nay vẫn thế, trái tim vẫn khát khao đợi chờ. Dù cuộc đời đôi khi vẫn không như là ước mơ, bên nhau cùng chung sức sẽ chia bao gian khó nhọc nhằn, yêu thương dâng lên như từng đợt sóng vỗ bờ. Sài Gòn chia hạnh phúc đến muôn nơi. Sài Gòn vẫn như thế mà sao thân thương quá, trái tim ta rộng mở. Ơi Sài Gòn thành phố mến thương. Sài Gòn vẫn như thế mà sao thân thương quá, rộng mở. Ơi Sài Gòn thành phố.